16.522 ca COVID-19 trong cả nước. Hà Nội ngày thứ 3 đứng đầu số ca mắc mới. Ngày 22 tháng 12, cả nước ghi nhận 16.522 ca COVID-19 với 10.938 F0 cộng đồng. Hà Nội dịch leo thang, 3 ngày liên tiếp là địa phương ghi nhận số F0 lớn nhất. Tính từ 16 giờ ngày 21 tháng 12 đến 16 giờ ngày 22 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.555 ca nhiễm mới, trong đó 33 ca nhập cảnh và 16.522 ca ghi nhận trong nước, tăng 206 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố, có 10.938 ca trong cộng đồng. Với 1.646 ca mắc, Hà Nội dẫn đầu cả nước về số F0 mới trong ngày. 4 tỉnh có số F0 mới cao tiếp đó là Cà Mau, 1.193, Thành phố Hồ Chí Minh, 979, Tây Ninh, 923, Vĩnh Long, 846. Các tỉnh thành còn lại gồm Khánh Hòa, 798, Đồng Tháp, 784, Cần Thơ, 757, Bạc Liêu, 678, Trà Vinh, 515, Bến Tre, 466, Hải Phòng, 449, Sóc Trăng, 383, Bình Định, 359, Thừa Thiên Huế, 351, Hậu Giang, 343, Bà Rịa, Vũng Tàu, 297, Đắk Lắk, 297, Lâm Đồng, 295, An Giang, 291, Kiên Giang, 275, Đồng Nai, 265, Hưng Yên, 261, Bình Thuận, 259, Bắc Ninh, 246, Tiền Giang, 199, Thanh Hóa, 196, Quảng Ngãi, 194, Gia Lai, 180, Đà Nẵng, 171, Bình Dương, 149, Quảng Ninh, 134, Phú Yên, 129, Nghệ An, 121, Hà Giang, 100, Lạng Sơn, 90, Quảng Nam, 85, Thái Bình, 72, Long An, 71, Đắk Nông, 71, Hải Dương, 67, Vĩnh Phúc, 62, Bình Phước, 61, Ninh Thuận, 55, Nam Định, 54, Quảng Trị, 53, Phú Thọ, 39, Quảng Bình, 34, Hòa Bình, 32, Bắc Giang, 30, Thái Nguyên, 28, Hà Nam, 24, Tuyên Quang, 21, Lào Cai, 10, Kon Tum, 10, Cao Bằng, 8, Yên Bái, 7, Sơn La, 5, Bắc Cạn, 3, Lai Châu, 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.752 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.588.335 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 16.105 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.582.783 ca, trong đó có 1.170.667 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Bắc Cạn, Lai Châu. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 497.162, Bình Dương 289.613, Đồng Nai 95.761, Tây Ninh 66.823, Long An 39.831. Về tình hình điều trị, trong ngày có 13.394 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.173.484 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 8.187 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.658 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.199 ca, thở máy không xâm lấn 157 ca, thở máy xâm lấn 1.152 ca, ECMO 21 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 21 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 12 ghi nhận 210 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 46, An Giang 27, Bình Dương 17, Tiền Giang 15, Tây Ninh 13, Đồng Tháp 12, Sóc Trăng 11, Cần Thơ 11, Kiên Giang 10, Vĩnh Long 8, Bình Thuận 6, Bà Rịa, Vũng Tàu 6, Hà Nội 5, Bạc Liêu 5, Cà Mau 5, Long An 4, Trà Vinh 3, Bình Định 2, Bến Tre 2, Đắk Lắk 1, Hậu Giang 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 234 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 30.251 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm. Như vậy, tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 29 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 21 tháng 12 có 1.037.045 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 141.083.958 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 76.224.394 liều, tiêm mũi 2 là 63.306.216 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 1.553.348 liều. Trong ngày, Bộ Y tế có công điện gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tiếp tục triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID-19.